classify the stakeholder, your understanding about the type of the stakeholder and their interest or their importance with the company, the relevant and dependence with the company, in order to treat them well, okay, with the effectively way, in an effectively way. So basically the introduction, the contemporary organization, they increasingly rely that they need to communicate with their stakeholder to develop and protect their reputation. So the significance of the stakeholder management partly come about because the pressure of the government and the international community promoting the stakeholder perspective. It's not all, when you serve to the market, it's not always be the market only. We have to communicate with other stakeholder, other public, the various public, because the pressure of the government and the international community promoting the stakeholder perspective. And so we have the stakeholder more than any other subject in the business that has profound the implication for the corporate communication. So it required that manager thinks strategically about their business overall and about how they can effectively communicate with the stakeholder, including the customer, the investor, the employees, the member of the communities in which the organization resides. Because you know that we don't have enough resources and don't have enough capability to treat every single kind of the stakeholder at the same way, because we don't have enough resources to do that, especially the human resources, especially the finance resources. We don't have enough resources to do that. So you have to manage it. You have to manage it. Okay. You have to think strategically way when you manage the stakeholder, when you treat to the stakeholder, and you have to communicate with the stakeholder as effectively, find out the effectively way to communicate with the stakeholder to get the most benefit from them and get value from them. Okay. And the managers of the many corporate organizations rely that now more than ever, they need to listen to and communicate with the whole range of the stakeholder groups to build and maintain the reputation of their company. If you want to build up the reputation of the company, it's not depends on some single or some kind of the stakeholder. In the time before, we just mentioned about the customer. We just mentioned about the mostly the customer, including the prospect customer and the current customer, and communicate with them. That's enough. But these days, it's not enough. You have to do more than that. You have to treat not always and not only the customer, but also other party or other entity in the community because of their importance with the company. Like even if the government, you also have to treat with them, the investor, because they can decide about the capability of your company. It's all about the employees. In the time before, they just ignore the employees. But these days, if you do the corporation communication, you have to treat your employees well, because this is representative for the company. It can affect to the way that you communicate with the external person or external party to company effectively. Okay, so they rely that we need to do more than we need to listen to and communicate with the whole range of the stakeholder groups, despite a single kind of the stakeholder, to build and maintain the reputation of their company. So what is the stakeholder management? So in order to understand about the stakeholder management, you have to back to the theoretical
okay, based on the theoretical lay. So the adoption of the stakeholder perspective in business market move away from the, we have to know about the theoretical perspective, move away from the neoclassical economic theory of the organization to the social economic theory. So you just know about, we have a two theory can impact on the adoption of the stakeholder and stakeholder management perspective in the business. So the neoclassical economic theory, they suggest that the purpose of the organization is to make a profit in their accountability to themselves and to the shareholder. And that only by doing so can business contribute to wealth for itself as well as the society at large. But the social economy theory suggests that, in contrast, the question of who counts extend to other groups beside the shareholder. It's not just always the shareholder who are considered to be the important for the continuity of the organization and the welfare of the society. So it's moved from that you should treat and care about the shareholder. That means that accountability to themselves, to the shareholder, and make a profit and turn it into something is other groups beside the shareholder considered to be an important for the continuity of the organization and the welfare of the society. Okay. So the first theory just focus on the economic side only. Economic side only. And the second theory is highlight on the social, social. Okay. Start from the social perspective and the economy. And so the distinction between the two perspectives on the management of the organization is highlighted by the contrasting model. Here you can see that this is a figure 3.1, or we can call the input or output model of strategic management. And the figure 3.2 is the stakeholder model for the strategic management. So in the figure 1, so you can see that the organization is the center of the economy. This is the neoclassical economic theory. So they put the organization in the center of the economy. Yeah, where the investor, you have an investor and the supplier, the customer, and the employees are depicted as the contributing input. That means this is the input to get the output of the companies based on the economic perspective only. Okay, contributing input, like the investment, they can bring the resources, the labor, which is black spot of the organization transform. It's something inside of the company will transform something input into the output for the benefit of for the customer. Okay, so they treat that entity like this as a way of the input and output model. So the stakeholder management assume that all the person or groups who hold the legitimate interest or recognize interest in the company, do so to obtain the benefit. And there is a principle, no priority for one set of the interest and benefit over another. They do it, we treat at the same way, equally. Okay. And no one to become more priority each other. But the stakeholder model 2, so you can see that this is a contrast model with the model 1. So this contract with the input and output model, this is sometimes we can call this is the input and output model. And the stakeholder model is the contrast with the input and output model.
You can see that the stakeholder management assume that all and the whole range of the stakeholder, all range of the stakeholder, all person and the group who hold the interest in the organization do so to obtain the benefit, and there is in the principle no priority for one side of the interest and benefit over another. Okay, and hence the arrow between the organization and its stakeholder is run both direction. So that means it's not just the input and output. The government can impact on the organization, and in converse, the organization also can impact to the government, because the growth of the organization can prove for the strength and the right way of the policy of the government. And we also have an investor, the political group, the outcomes, the communities, that mean the public, the employees, and the trade association, the supplier, whole range, the full range of the people and the groups also can impact on the company and can bring the benefit for the company. And the relationship between the stakeholder and the company is a two-way. It's two-way in the both direction. Okay. They can impact on the company, and the company can impact again with them. It's not linear. Okay, it's interdependency, interaction among the people. Or in other words, instead of considering the organization as immune to governance or public opinion, the stakeholder management model, they recognize the mutual dependency. I mean, they depend on each other between the organization and various stakeholder groups. Okay, which means it's the group that are affected by the operation of the organization, but can equally affect the organization in operation and performance. So it can show the stakeholder management perspective, because it's và chúng ta sẽ có hai cái quan điểm ở đây khi chúng ta nói đến cái việc các bạn quản lý các cái bên liên quan và các bên hữu quan. Trong cái quan điểm về, vì chúng ta truyền thông là chúng ta truyền thông cho stakeholder, và vì thế chúng ta đặt ra vấn đề là chúng ta phải quản lý stakeholder. Thế thì cái quan điểm quản lý stakeholder nó đã thay đổi theo thời gian, nó thay đổi theo quan điểm, đi từ cái quan điểm mà chúng ta chỉ quan tâm đến khía cạnh kinh tế cho đến cái quan điểm liên quan đến cả khía cạnh kinh tế xã hội. Đó là các cái lý thuyết về kinh tế thuần túy và các lý thuyết về kinh tế xã hội. Người ta tiếp cận với cái cách quản lý về các bên liên quan nó sẽ có sự khác biệt nhau. Nó được thể hiện trong hai cái mô hình này. Các bạn sẽ nhìn thấy cái mô hình đầu tiên người ta gọi là mô hình input output. Đó, tức là bây giờ chúng ta quản lý các bên liên quan, chúng ta chỉ quản lý các bên liên quan như là các yếu tố đầu vào để doanh nghiệp chúng ta sẽ lấy cái lợi từ các yếu tố đầu vào này, tạo ra các cái performance đầu ra, tức là tạo ra các cái hiệu quả đầu ra. Thì do đó mà cái cách tiếp cận trong cái việc quản lý các bên liên quan là chúng ta chỉ quan tâm đến những cái bên liên quan có lợi, tức là mang lại cái nguồn lợi đầu vào cho doanh nghiệp, mang lại cái nguồn lợi đầu vào cho cái quá trình tạo ra lợi nhuận của doanh nghiệp để đáp ứng cho thị trường mục tiêu của họ. Đó, thì đấy là cái quan điểm mà chúng ta dùng PR trong marketing để chúng ta đối xử với các bên liên quan nhưng mang lại lợi ích kinh tế cho doanh nghiệp theo yếu tố đầu vào, mang lại các lợi ích đầu vào cho doanh nghiệp để tạo nên được một cái hiệu quả đầu ra mà doanh nghiệp đối xử với thị trường mục tiêu của họ nhằm kiếm lợi nhuận từ phía họ. Cho nên ai mà mang lại cái lợi cho chúng ta trong việc thực hiện các hoạt động đầu ra thì chúng ta làm PR với họ, thì đó chính là lợi ích xuất phát điểm của marketing public relation. Đó, chúng ta biến cái hoạt động PR trong doanh nghiệp, nó chỉ chúng ta dùng PR, chúng ta đáp ứng với các nhóm công chúng khác nhau, nhưng nó phục vụ cho mục đích kiếm lợi nhuận của doanh nghiệp gắn vào một sản phẩm cụ thể nào đấy trên thị trường cụ thể của nó. Thế còn cái quan điểm thứ hai là quan điểm về kinh tế xã hội, người ta tiếp cận trên PR. Thì cái PR ở đây chúng ta đang học chính là PR về doanh nghiệp, thì nó sẽ tiếp cận trên cái mô hình nó gọi là mô hình chiến lược hơn. Đó, mô hình này là mô hình các bên liên quan. Trong đó các bạn sẽ nhìn thấy là doanh nghiệp bây giờ nó không chỉ đáp ứng với 4 cái nhóm
hữu quan này nữa. Đó, 4 nhóm đầu vào này nữa. Mà bây giờ nó sẽ coi tất cả các bên, nó sẽ liệt kê và quản lý toàn bộ một cái thực thể các bên có liên quan ở một cái góc độ rất rộng. Tức là chúng ta sẽ liệt kê tất cả các nhóm công chúng có khả năng ảnh hưởng lẫn nhau đến doanh nghiệp, tức ảnh hưởng đa chiều đến doanh nghiệp, ảnh hưởng tương tác qua lại đối với doanh nghiệp. Và sau đó chúng ta sẽ quản lý các cái nhóm này, quản lý các cái nhóm này để chúng ta có lợi, đạt được nhiều lợi ích từ phía họ, không phải chỉ cho từng sản phẩm mà là cho cả danh tiếng của doanh nghiệp, cho cái tương lai, cái diễn tiến trong lâu dài của doanh nghiệp, chứ không gắn cho một sản phẩm cụ thể nào cả. Đó, chúng ta phải đáp ứng với tất cả các nhóm liên quan, toàn bộ những cái cá nhân và những cái thực thể nó liên đới tới doanh nghiệp, tới hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp. Chúng ta đều đối xử với họ, đều quan tâm đến họ, đều quản trị họ. Và chúng ta sẽ định nghĩa cái stakeholder nó ở góc độ rộng hơn, nó là bao gồm tất cả các cá nhân và các cái nhóm nó có mối quan hệ tương tác, nó là mutual dependency with the organization, với doanh nghiệp. Và cái mối quan hệ này nó không phải là linear, tức là nó không phải là một chiều, mà cái mối quan hệ này nó sẽ là mối quan hệ hai chiều, mối quan hệ song hành với nhau, cùng tồn tại, cùng tác động với nhau. Công ty làm truyền thông với nhân viên để rồi từ đó nhân viên sẽ tác động ngược trở lại đối với công ty, mang lại cái lợi cho công ty trong việc khai thác cái continuity trong tương lai, lợi ích tiếp diễn trong tương lai của doanh nghiệp, trong quá trình phát triển của cái doanh nghiệp đó. Cho nên cái góc độ mà chúng ta tiếp cận stakeholder đây nó rộng hơn rất nhiều so với cái MPR là marketing public relation. Chúng ta thường chỉ quan tâm tới cái khía cạnh trước mắt là cái khía cạnh kinh tế, nó làm nào tôi kiếm lợi nhuận trên một cái thị trường cụ thể, bán được một cái sản phẩm cụ thể. Thế còn cái này nó sẽ liên quan đến những lợi ích lâu dài để chúng ta đối xử với các bên, để rồi có thể nó sẽ không mang lại cho chúng ta cái lợi ích trước mắt, nhưng về lâu dài nó sẽ giúp hữu ích cho quá trình chúng ta sẽ thu được ít lợi nhuận hơn trong trước mắt, nhưng về lâu về dài nó sẽ mang lại một cái sự đảm bảo trong tương lai cho một cái diễn tiến liên tục của công ty về tương lai. Thì cái đấy nó sẽ là những cái mà nó thuộc về cái holistic concept, là những cái marketing toàn diện, tức là chúng ta sẽ làm hoạt động marketing với tất cả các bên, bao gồm cả relationship marketing, bao gồm cả internal marketing, bao gồm cả external marketing, vân vân. Thì đó sẽ là, và thậm chí là chúng ta sẽ thực hiện với các nhóm công chúng có sự liên quan mật thiết hai chiều đối với cái lợi ích của doanh nghiệp. Thì người ta gọi cái này là stakeholder model strategic management. Nó là hai, this is a two perspective when you want to manage the stakeholder. Chúng ta phải hiểu được về cái đó, thì đó chính là stakeholder management. Thế thì còn bản chất của stake ở đây ấy, các bạn hình dung chúng ta sẽ có một cái thuật ngữ là stakeholder, nó không phải là shareholder đâu các bạn nhé, nó là stakeholder. Shareholder là chúng ta thường nói đến cổ đông, còn đây là stakeholder là các bên liên quan, hữu quan. Thì nó có một cái thuật ngữ là stake, thì chúng ta sẽ phải hiểu vậy thì stake nó là cái gì. So a stakeholder is any group or individual. Nó có thể là cá nhân, nó có thể là một nhóm nào đấy. Who can affect or it affected. Who can affect or be affected by the achievement of the organization proposed and objective. Có thể ảnh hưởng đến doanh nghiệp, cũng bị ảnh hưởng bởi doanh nghiệp thông qua những cái đạt được, những thành tựu, mục tiêu của doanh nghiệp. And so a stake can be described as an interest or a share is an undertaking that can range from the simply an interest is an undertaking at once extreme to legal claim of the ownership. So the content of the stake that are held by different persons and groups is varied and based on the specific interest of these individual or group in the organization. So that stake mean. That stake mean. That stake mean.
Bản chất là chúng ta ám chỉ lợi ích. Chúng ta ám chỉ thuật ngữ về lợi ích. Lợi ích. Nó có thể là các cá nhân, nó có thể là các nhóm, nó rất đa dạng, nhưng mà nó đại diện cho một cái lợi ích nào đấy, lợi ích nào đấy gắn liền với doanh nghiệp. Bởi vì không phải tự nhiên mà chúng ta đi xác định một cái đối tượng stakeholder chả có lợi ích gì từ doanh nghiệp, chả có mối liên hệ gì đối với doanh nghiệp. Chúng ta chỉ đối xử với những người nào mà nó có ảnh hưởng với doanh nghiệp thôi chứ. Phải ai chúng ta cũng đi, tự nhiên người qua đường chúng ta cũng đi ảnh hưởng đâu. Cho nên chúng ta sẽ ảnh hưởng đến những người mà có yếu tố lợi ích nhất định đối với doanh nghiệp. Chúng ta định nghĩa nó là stake. And so Edward Freeman state that there are three types of stake. Chúng ta sẽ phân loại, bởi vì bản chất này các bạn hiểu là stakeholder management là quá trình các bạn quản lý các bên liên quan. Thế làm nào để tôi quản lý? Tôi muốn quản lý được thì tôi phải nhận diện được tôi có bao nhiêu loại bên liên quan. Và tôi phải phân loại được các loại hình bên liên quan đấy. Right? So the Edward Freeman state that there are three types of the stake. The equity stake, economic stake, and the market stake, and the influencer stake, based on their specific interest in the company. Interest in company. So the equity stake are held by those who have some direct ownership of the organization, like shareholder, like director, like minority interest owner. Cái đấy nó thuộc về tài sản của doanh nghiệp, gọi là equity stake. The economic or market stake is the stake who have economic interest but not an ownership interest in the organization. Họ không sở hữu cái công ty đấy, nhưng họ có quan hệ lợi ích về kinh tế đối với công ty. Thì chúng ta gọi họ là economic stake or market stake. Equity stake là những người sở hữu cái doanh nghiệp này. Tôi liên quan đến doanh nghiệp, tôi quan tâm đến doanh nghiệp bởi vì tôi sở hữu cái doanh nghiệp. Tôi có yếu tố sở hữu đối với doanh nghiệp. Vì có yếu tố sở hữu thì có nghĩa nó là equity, là tài sản đấy gì ạ? Chúng ta gọi nó là equity stake. Còn economic stake là những người mà người ta có cái lợi ích hay mối quan tâm về mặt kinh tế, nhưng mà họ không sở hữu. Employee có mối lợi ích về mặt kinh tế, có lương mà tôi không sở hữu. Customer, tôi có value từ cái sản phẩm của doanh nghiệp này, tôi không sở hữu doanh nghiệp này. Supplier kiếm tiền từ doanh nghiệp, bán hàng cho doanh nghiệp là kiếm tiền từ doanh nghiệp, nhưng tôi không sở hữu. Competitor nó sẽ bị ảnh hưởng về lợi ích kinh tế do công ty của các bạn, bởi vì nó là chính là vấn đề liên quan đến cạnh tranh, giành nhau để vì lợi ích kinh tế. Tôi có những yếu tố liên quan đến mối quan tâm về mặt kinh tế, tôi cần phải quan tâm lẫn nhau, nhưng tôi không sở hữu. Thì đó được gọi là cái nhóm economic and market stake. Còn influencer stake là những người mà nó không có lợi ích về kinh tế, nó không có lợi ích về sở hữu, nhưng mà nó có những cái mối quan tâm liên quan đến tầm ảnh hưởng, sự ảnh hưởng, tức là nó có tầm ảnh hưởng đến doanh nghiệp, nó không gắn chặt với lợi ích kinh tế, nó không gắn chặt với lợi ích sở hữu của doanh nghiệp, nhưng nó có khả năng ảnh hưởng. Khả năng ảnh hưởng, nó có tầm ảnh hưởng, cũng như sự ủng hộ của doanh nghiệp, của khách hàng. Advocate là sự ủng hộ, nó gọi là sự ủng hộ của khách hàng. Được chưa? Environmental group, đó là các cái nhóm gì ạ? Các cái nhóm về môi trường. Họ có lợi ích kinh tế không? Không. Kiếm tiền gì từ doanh nghiệp đâu. Có lợi ích gì kinh tế gì doanh nghiệp đâu. Không liên quan gì yếu tố kinh tế của doanh nghiệp. Không sở hữu doanh nghiệp luôn. Nhưng nó có ảnh hưởng không? Có. Bởi vì nó sẽ gây sức ép đến với doanh nghiệp. Và gây sức ép đến với doanh nghiệp trong việc chúng ta đối xử với những nhóm khác. Environmental, nó sẽ tạo hiệu ứng trong việc xây dựng hình ảnh, đúng không ạ?
Đối xử với họ tôi không mang lại yếu tố kinh tế, tôi chả thu gì được về yếu tố kinh tế cả. Nhưng tôi sẽ có được sự ủng hộ từ phía họ và sự ảnh hưởng, có được chúng ta sẽ kiếm được cái sự ủng hộ và sự ảnh hưởng từ phía họ. Do đó đấy vẫn là một cái nhóm stakeholder mà chúng ta cần phải quan tâm, chúng ta cần phải đối xử với họ. Đó. Các tổ chức thương mại, chính phủ, chúng ta cần có sự ủng hộ từ phía họ để hỗ trợ cho hoạt động của mình. Có lợi ích ủng hộ từ phía họ, nó không phải lợi ích kinh tế, nó không gắn chặt với yếu tố kinh tế, không gắn chặt với yếu tố sở hữu, thì nó là influencer stake. So we have three types of the stake that you have to concern. It's the equity stake, who have some direct ownership of the company. Economic or market stake, who have an economic interest but not an ownership. Influence stake are held by those who do not have either an ownership or economic, but they can influence on the company. Influence. So this is the influencer stake. So this is the first way that you state the stake. The second way is viewing the stake is to consider whether the stakeholder tie with the organization. That means the relationship, the close relationship with the company, are established through some form of the contract or formal agreement. Đây là cách tiếp cận thứ hai để các bạn có thể phân loại được stakeholder. Phân loại thứ nhất là các bạn phân chia theo mức độ sở hữu, các bạn phân chia theo mức độ kinh tế, các bạn lợi ích kinh tế, và các bạn phân chia theo các lợi ích ảnh hưởng. Thì chúng ta chia nó thành 3 loại. Cách thứ hai chúng ta có thể phân loại nó hay là tiếp cận với stake, với cái bên hữu quan và bên liên quan, đấy là các bạn chia theo góc độ hợp đồng. Các bạn chia theo cái dạng hợp đồng chính thức hoặc là không chính thức. Thì chúng ta thường chia nó ra thành hai nhóm. Nhóm hợp đồng và nhóm cộng đồng. Nhóm hợp đồng là tất cả các bên liên quan mà nó có sự liên kết với công ty dưới dạng hợp đồng, thì chúng ta quy nó về thành một nhóm liên quan. Và nhóm thứ hai là nhóm cộng đồng, không có mối ràng buộc bằng hợp đồng với công ty. Không có ràng buộc bằng hợp đồng với công ty. Không ràng buộc hợp đồng. Thì những cái nhóm này người ta sẽ gọi là community stakeholder. Người ta sẽ có một cái nhóm ràng buộc bằng hợp đồng, đó là contractual stakeholder. Are those groups who have some form of the legal relationship with the company for exchange the group of services like customer, employees, and supplier. Community that those groups who have relationship with the company is non-contractual and modest view. Although their relationship is nonetheless real in terms of its impact, such as government, regulatory agency, trade association, and the media. Đây là những cái nhóm mà chúng ta không ký hợp đồng với họ, chúng ta không có mối ràng buộc bằng hợp đồng với họ. Đó. Thì cái nhóm này chúng ta sẽ gọi là nhóm cộng đồng. Đây là cách phân loại thứ hai, cách tiếp cận thứ hai. Chúng ta phân loại các loại hữu quan và các loại liên quan. Okay, so I think that's enough for today. And so we can finish.